cuộc sống của mỗi con người chúng ta, ai cũng hàng mong ước có cho mình được niềm vui, niềm hạnh phúc trọn vẹn. Và ngày hôm nay, gia đình tại gia đình gia chủ chúng ta đã có cho mình niềm vui, niềm hạnh phúc trọn vẹn ấy. Và sau mấy nhiêu năm phấn đấu thì niềm vui, niềm hạnh phúc của đại gia đình gia chủ chúng ta được nhân hai khi giờ đây anh chị đã có cho mình một căn nhà mà có thể nói là ai cũng hàng mơ ước và để đúng à. Và niềm vui, niềm hạnh phúc của đại gia đình chúng tôi trong buổi tối nay được nhân lên rất là nhiều. Khi giờ đây, các sự hiện diện đông đủ của gia đình với khách quý chúng ta đã không quản ngại đường xa xa xôi, góp chút thời gian của báo và ngọc của mình và gia đình thì cũng trở về đây và cùng bên chén rượu lên chúc mừng cho buổi lễ một căn gia của đại gia đình gia chủ chúng ta trong buổi tối nay. Và không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa đây ạ. Cho phép mình chung mặt cho ban tổ chức long trọng và kính truyền lời mời tới đại gia đình gia chủ chúng ta với ạ. Trân trọng kính mời tới ông Hoàng Văn Hương, bà Lò Thị Thiêu, trân trọng kính mời tới anh Hoàng Thôi và chị Kiều Thúy, và đặc biệt trân trọng kính mời tới bố mẹ, ông bà, đại diện của đội phía ngoài sẽ cùng bếp chức dân nắm tay nhau cùng di chuyển lên sân khấu để cùng ra mắt tại đây này. Trân trọng kính mời. Đấy, cảm ơn rất là nhiều ạ. Vâng, cảm ơn ạ. Đấy, cảm ơn anh. Vâng, cảm ơn rất là nhiều. Cảm ơn chị Kiều Thúy. Vâng ạ. Bạn ơi em ơi, bạn ơi bạn ơi, sự sản ơi. Bạn ơi là cảm ơn bố thầy em ạ. Vâng ạ, cảm ơn bố mẹ rất là nhiều. Bạn ơi em ơi, sự sản em ơi. Vâng ạ. Vâng ạ, xuống đi bạn ơi, xuống đi làm. Cắm kèn cái này. Đấy, cắm kèn người yêu trời nữa. Đây à, đúng là đó. Vấn đề là giờ phút này trên sân khấu của chúng ta đã có được sự hiện diện đông đủ của đại gia đình gia chủ chúng tôi trong buổi sáng nay. Có được sự hiện diện của ông Hoàng Văn Hương, có được sự hiện diện của bà Lò Thị Thiêu, có được sự hiện diện của anh Hoàng Thoại, chị Cẩm Thúy và có được chị đặc biệt có được sự hiện diện của đó chính là người bố người mẹ của thân sinh của cô thân sinh của chị Cẩm Thúy, gia chủ chúng ta trong buổi hôm nay đã cung cấp chút thời gian và di chuyển lên sân khấu để cùng ra mắt toàn thể của vị khách quý chúng ta rồi. Và đây gửi lời tỏ lòng cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất của toàn thể của vị khách quý chúng ta trong buổi hôm nay. Đồng cho phép chúng xin được trân trọng kính mời tới ông bà, trân trọng kính mời tới anh chị đại gia đình gia chủ chúng ta sẽ cùng bớt chút thời gian để một ngày thật to lên và chúng ta cùng dành cho toàn thể của vị khách quý chúng ta một cái cú chào thật sâu để ra mắt toàn thể của vị khách quý trong buổi hôm nay. Trân trọng kính mời. Đấy à, một trong những tên lớn như thế này có một khách quý đâu không ơi. Đấy, cảm ơn gia đình khách quý rất là nhiều à. Đó, cảm ơn màn pháo hoa tuyệt vời nhất từ trung tâm của xúc tình dân dẫn chúng ta đã dành cho đại gia đình gia chủ chúng tôi một màn pháo hoa thật cao, thật sáng nhất trong buổi tối nay. Đó là tôi cảm ơn anh rất là nhiều. Đối với vào bây giờ là lời cảm ơn bằng một phút chào thật sâu của đại gia đình gia chủ chúng tôi dành tặng tới gia đình của vị khách quý chúng ta. Với quý vị và trong ngày vui ngày trọng đại của đại gia đình gia chủ chúng tôi trong buổi tối nay không thể thiếu được những tình cảm và món quà đến từ người cô, người chú, người cậu, người mợ, người anh, người chị, đúng không ạ? Và cho phép chúng tôi được cảm vinh dự và trân trọng kính chuyển lời mời tới trân trọng kính mời món quà và tình cảm đến từ gia đình con gái. Vâng ạ, trân trọng kính mời gia đình anh chị Quyên Đua. Vâng ạ, trân trọng kính mời chị sẽ cùng mất chút thời gian để được kể thật tươi lên và di chuyển lên sân khấu để cùng ra mắt toàn thể ơi và trao một món quà và tình cảm của mình dành tặng tới đại gia đình gia chủ chúng ta trong hôm nay. Trân trọng kính mời. Vâng ạ, và tiếp tục là trân trọng kính mời món quà và tình cảm đến từ gia đình cháu Cẩn Hóa. Vâng ạ, trân trọng kính mời ạ. Và trân trọng kính mời gia đình chị Cẩn Hóa và trân trọng kính mời món quà và tình cảm đến từ gia đình cháu Yến Tiên à. Bây giờ trân trọng kính mời à. Tất cả ơi, chắc bạn ở mắt sông thì em thoải mái trên nào đó. Bạn ơi, luôn luôn bạn ấy hỏi phần sự sản ơi. Vâng ạ, cảm ơn anh rất là nhiều ạ. Bạn này đấy, sự sản ơi. Đấy, cảm ơn rất là nhiều. Và phần đấy, nào đấy, sự sản ơi, cảm ơn ạ. Rồi, hôm sông thì em thoải mái trên nào đó. Vâng, cảm ơn anh chị ạ. Đấy, trân trọng kính mời anh ạ. Cùng di chuyển ra phía bên MC ạ. Bắt tay anh. Và trân trọng kính mời anh. Mấy ai đúng anh trai. Đúng rồi, trân trọng kính mời ạ. Vâng ạ, ở đây mới sắm bó là đây mới. Vâng ạ.
Sao sẽ cho người yêu trở nên có thể trở nên không thêm. Vâng và những gì mà giờ phút này trân trọng kính mời tới chị camera chị gái chúng ta sẽ cùng tác nghiệp và cùng chụp cho đại gia đình có thể những bức hình đẹp nhất trong buổi hôm nay. Và sau này em là không nào hồng vân của nó em đấy. Tức là càng hồng vân lên thì mình sẽ tức lại con em rồi sẽ không các bạn lên sẽ đồng nhiên camera không thể rõ với trân trọng kính mời ạ. Vâng ạ, trân trọng cảm ơn. Để sau bây sức khỏe lúc các bạn thì mắt tặng quà về thế nó này nó bảy có tao lòng vẫn khổ với tăng đả tăng giá thứ nhất đâu bảy chúc mừng sức khỏe tàu mề cùng hàng sớm và trân trọng cảm ơn. Vâng cảm ơn rất là nhiều. Cảm ơn lại luôn đó, xin chào đó, chặt trái tới cầu đó. Vâng cảm ơn em à. Để sau bây luôn cũng bắt tặng quà nó hay lúc bảy có tao lòng vẫn khổ với ai đấy. Phải không cho sẽ lòng tình là tăng đả tăng giá thứ nhất đâu. Chúc mừng sức khỏe tàu mề cùng hàng sớm đi cái bấm rồi. Vâng ạ. Cảm ơn các bác rất là nhiều những món quà rất tuyệt vời đúng không ạ? Đó là những tình cảm và đó là những bó hoa tươi thắm, bó hoa to nhất trong buổi hôm nay dành tới đại gia đình gia chủ chúng tôi. Với quý vị và vì tỏ lòng gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất tới toàn thể quý vị, cho phép được chung sự cả vinh dự và thay mặt cho ban tổ chức trân trọng kính mời tới người ông, người bố, người mẹ, đúng không ạ? Của đại gia đình gia chủ chúng ta hôm nay sẽ cùng đại diện và có những đôi lời gửi lời phát biểu, gửi lời cảm ơn, lời tâm sự dành tặng tới toàn thể quý khách của chúng ta trong buổi sáng hôm nay. Thì thay mặt cho anh chị đại gia đình gia chủ chúng tôi để gửi gắm những tình cảm và lời yêu thương, lời cảm ơn dành tới toàn thể quý khách quý trong buổi hôm nay. Tôi trân trọng kính mời ạ. Thầy mà rồi chiến thắng là đi cô mẹ đâu thấy mà cái người cũng làm không phải có như là mưa muôn mưa nước cái có thọ cảm ơn bạn quản lý chi bộ bạn á cái phòng bạn có chắc là người ủy ban đã nó ớt đánh ba nó khi cho vụ chúa con mình đi không phải mình cũng nghe đồ tàu là thế là rồi nhắn kiểu mà hà lại lấy tăng đi xí tăng rồi ngoài tăng cái mới có chẳng còn ngay còn mới dài còn lắn tay còn mới thoát còn tay ngon té xin đâu thế mới có chẳng lại chụp con nó tôm chẳng ông mấy nhóm mà chụp mấy chút một cái thằng bóng thầy chẳng mà phúc sáu áo thuyền xưa của hồ con đi của trang thầy là chẳng má thầy phải chẳng chát là chẳng má chát phải chẳng khát là chẳng má ta sơn và chẳng lại một nhiều chép ngâm chúng khỏi họ lại như đi bên tàn như sẵn bên chép bị đẹp chép ngâm trên kim chi vẫn mà khuyên trên mới có có mua luôn mới có môn môn trên cả những cáo mới hạt nào hạt đi to mê bằng tàu đá lừa thiên cu lần lại làm bàn thương bằng tàu đá lừa mới có hạt canh có chút thời gian nó dùng sửa đi vi hoa kiểng là hoa dù dám cách gói là ai mới 86 ỉm mong tôm hết mới xuống còi với cổ mi tăng hơn cái đấy cổ xuống còi cổ bên tăng là lưu tàu lưu lán tay hơn cho chút cô mẹ chú phụ chú con lưu tàu lưu lán bàn phu chú con chú bàn tài na lửa mà ổ lông con xin đừng bỏ sau đó mới có hào có hắn có xiềng có sơ bây giờ sang liên nói lại lại ca khai đẩy ế cú cà phê ở má buông cú mong trái bên bản bên tón chớ biết nói ở lại chớ tại ở lại giá lại ngân má tiệm kết xe tô nói mỹ phải hơn xây 6 tấn 8 tấn phải có ví dụ này nó cũng nằm cũng tùy cho phụ chú con này nó Vâng, tuyệt vời và để quý vị một lần nữa thì chúng ta cùng đổi những chào với tay thật lớn để cùng chúc mừng cho các đội của tôi quý vị. Cảm ơn rất là nhiều. Cả phần nơi hải nơi chúc cả hải học văn sừng sờ chúc cả thế đâu vẫn quảng làng xuống nước nào và mặn thì kịch phát tài bà kịch giải bên với thổi ké mảnh xuân một lúc làng một lúc chúng ta mang tất cả lắm lại đấy một làng một nào hơi cửa chúng ta còn có thể đang đi cho nó một quý vị và vừa rồi là những lời tâm sự và tình cảm lời cảm ơn tới gia đình quý vị chúng ta của đại gia đình gia chủ chúng tôi và thì một lần nữa gửi gắm và gắn kết của đại gia đình gia chủ của tôi dành tặng tới toàn thể quý vị và cháu bé Chu sẽ được thay mặt cho ban tổ chức trân trọng kính mời tới người bố người mẹ thân yêu của gia chủ chúng ta, đúng không? Trân trọng kính mời ông bà, trân trọng kính mời tới gia chủ, đúng không? Trân trọng kính mời anh chị, trân trọng kính mời tới hai vợ chồng cháu vâng ạ, một đi chén rượu để chúng ta cùng nâng lên và chúng ta cùng di chuyển ánh mắt mình về phía toàn thể quý vị. Trước tiên lại vào mẹ nào sẽ đó, tuy nhiên xung quanh đi cổ này sắp xem MC nó cổ em sợ kỳ lẩu bay đồ khởi đừng sợ buồn sẽ tới lại vào mẹ hàng sườn không có bao
cái cái chữ đi gọi lúc nào nó đúng cái lệ sò phép tạm ban tổ chức lệ sò đà thằng bà tiêu đâu cái lệ sò với bố mẹ bây giờ sợ đâuเอากระจังหวะสั่งเช้าบอมเบย์ไปเลยเอากระตุ้นขึ้นไปเราเคยที่ไหนแล้วบอมเบย์ไปเลยเออพวกนี้ชุดตาคุณถึงเยอะนะเนี่ยดูหลานเราลุกที่ไหนขอเยอะนะเอากระจังหวะสั่งเช้าดูหลานบอมเบย์ไปเลยเอากระตุ้นขึ้นไปเออนะตัวเดียวนะเพื่อนกลุ่มเดียวเลยคนนี้เออกระบัดเดือดใจกระตีสิงหายนะเพื่อนว่าไงพี่น้องเอ้ยสำหรับเองที่มาหลอกกันสมัยลุกป่าเฮ้ยคุยเอ้ยsai chile một hai nữa chúc mừng tân gia các bạn bè xin chào các bạn gia đình quý vị thân yêu các bạn bè sự sáng ra hôm nay sự sáng ra chúng ta tới đây nào hàng sự sáng sẽ cùng các bạn mặc định hết quản làm sự rất là bà mần các bạn đã cùng các bạn lên làm gì đấy đó cảm ơn các bạn cũng có quyền rất là nhiều hành cái này em nói sự sáng đấy đó là cảm ơn tình cảm của bố mẹ đây ạ cảm ơn của bố mẹ tình cảm của bố mẹ cảm ơn đài gia đình gia chủ chúng ta dành với gia đình của bố quý chồng hôm nay và đây cảm ơn tình cảm của gia đình của bố quý dành cho đài gia đình gia chủ đúng rồi đúng là cái sớm sau ngày sau đây mà tháng nào sẽ cần là bắt tay cái nào đến ngày em ơi tháng nào sẽ cần bắt tay cái nào đó là cảm ơn rất là nhiều là cảm ơn đấy còn đấy giáo chủ vườn đấy còn là đấy cảm ơn là cảm ơn bạn rất là nhiều tháng nào đấy đó là cái thứ đây là sống với em các bạn tôi đâu lúc này tôi bắt lọc bắn khẩu về trong buồn cái lại bò mè đoàn sướng để sống với của mình sòng án nọ thay vì hâu lúc này tôi bắt lọc bắn khẩu về sống với buồn ải lúc em bà hâu nọ lúc này tôi bắt lọc bắn khẩu về bị quan thế tôi lại bò mè đoàn sướng đấy lúc đấy khăn nữa là cảm ơn rất là nhiều tuyệt vời cảm ơn anh à thằng đấy là lúc nữa sẵn sàng nữa cái này có chăm trai thì mình phát đại mà tuyển nữa thằng đó bò mè bây giờ hay sướng quá đấy